Bài 295. Sau khi giết mẹ cha, hay vua Bà La Môn, giết hộ tướng thứ 5, 4, Vô Ưu, Phạm Chí Sống. Bài 296. Đệ tử Gautama luôn luôn tự tỉnh giác, vô lượng ngày hay đêm, thường tưởng niệm Phật Đà. Bài 297. Đệ tử Gautama luôn luôn tự tỉnh giác, vô lượng ngày hay đêm, thường tưởng niệm chánh pháp. Bài 298. Đệ tử Gautama luôn luôn tự tỉnh giác, vô lượng ngày hay đêm, thường tưởng niệm tăng già. Bài 299. Đệ tử Gautama luôn luôn tự tỉnh giác, vô lượng ngày hay đêm, thường tưởng niệm sắc thân.